con mình đợi. Chỉ từ toàn bộ cái số 6 và hai cháu bạn cho cháu con này. Các bạn xem, các bạn quay bộ đội xem, chứ không lái bố đẹp quá. Tiểu Như ơi, Tiểu Như dậy đi con ơi, dậy đi để ăn sáng rồi con đi học con ạ. Bố ơi, sáng rồi à? Trời sáng rồi con ạ, con dậy đi để ăn sáng rồi đi học nhé. Anh ra ngoài cũng buộc tóc cho con. Con anh ngồi đây nhá. Vâng. Tiểu Như để bố tết tóc cho con nhé. Bố ơi, bố có biết tết tóc không hả bố? Bố để bố tết thử xem. Tiểu Như ơi, bố tết tóc xong rồi đấy. Con thấy bố tết tóc thế nào? Bố ơi, con thích bố tết tóc lắm. Mà nội tết tóc con tiếc nhé. Bây giờ con đi xuống rửa mặt đi, xong là đánh răng rửa mặt đi để như ăn sáng nhé. Để con còn đi học không muộn nữa con ạ. Đi con rửa mặt đi. Để bố nấu đi con ăn nhé.
Kiểu như xong chưa con ơi, nên để ăn mì ăn sáng con ơi. Dạ. Con ăn đi, rồi là con đi học con ạ. Dạ. Bố ơi, con thấy ngon lắm. Bố lúc nào nấu mì cũng thấy ngon. Ừ, con ăn đi, thấy ngon con ăn đi. Ăn đi con nhé. Dạ, con mời bố ăn. Ừ. Con nhanh còn đi học con ạ. Dạ. Con ăn nhiều vào con nhé. Dạ. Bố đi con đi học nhé. Dạ. Đi con ơi. Đi con ơi. Nhật ơi. Ơ, Như à? Con chào chú. Ừ. Giờ đi học hả con? Vâng. Bố ơi, vậy bố cứ về trước đi. Con đi cùng bạn Nhật vào trường cũng được. Vậy cũng được. Thế thì con đi học con chịu cố học con nhé. Vâng. Đây cặp sách đây, con đeo vào cặp. Con về đi. Thế đi cùng với tớ luôn đi. Thế thì Nhật cho Như đi cùng với nhá. Vâng ạ. Thế thì con đi học nhá. Ngoan con nghe chưa? Chịu khó học vào nhá. Vâng, con chào bố. Ừ. Như ơi, bố cậu nhìn thật đấy. Bố thấy hiền lắm. Sao tết tóc cho cậu mà đẹp thế? Bố thấy tết tóc cho tớ đấy. Bà ơi bà, cháu muốn mua ít hạt rau giống, bà có bán không ạ? Đấy, cháu chọn đi ở kìa. Bà ơi bà có hành khô không bà? Anh cô cũng ở dưới đấy luôn. Vâng. Đây, có cái quả gì? Bảy, 5.000. Bà ơi bà, thế ở đây bà có rau giống cấy được luôn không bà? Bà có kia thì cháu cây luôn có kia. Vâng ạ. Cái rau này còn đẹp rồi. Chắc là mình lấy hết cái này luôn. Bà ơi bà để lại hết cho cháu chỗ rau giống này nhé. Chỗ rau giống này tất cả chỗ này 100.000. Vâng ạ. 3 túi này. Vâng, cháu lấy hết ạ. Bà có cả mũ bán hả bà? Bà bán cả mình. Mũ này bán nào bà ơi? 50.000 một cái. Vâng, thì bà bán cho cháu một cái ấy.
Ở trong đây cái này bà cộng tổng cho cháu với ạ. Chỗ đây của bà hết 125.000. Vâng. Đủ chưa? Cháu chào bà, cháu chị ạ. Cái này đẹp quá. Mình mua về cho Tiểu Như đi học. Tiểu Như thích lắm đâu. Mình cất đồ rồi tranh thủ mình với rau luôn. Cái mũ này đẹp quá. Tiểu Như đi học về, Tiểu Như nhìn thấy cái mũ này chắc là rất là thích đấy.
cho Tiểu Như cái bàn học để các con nhé. Giữ ngồi cẩn thận thôi. Đóng bàn học tầm này là hợp lý với Tiểu Như. Tiểu Như ngồi ở đây học rất là thuận tiện, ánh sáng cửa sổ nó vào, ánh sáng tự nhiên này, học không lại hỏng mắt.
cũng làm được trong cái bàn học cho Tiểu Như. Tiểu Như đi học về chắc cũng thích lắm đây. Mình dọn dẹp cái này xong nghỉ ngơi chút thì mình đi kéo điện. Cháu chào bà. Cơ à? Cháu làm gì đấy? Cháu đang chuẩn bị ít đồ để tí cháu đi phát hiện. Bà vào trong nhà ngồi chơi đã bà ơi. Trời nắng quá nhỉ. Đi vào trong nhà uống nước bà. Bà đến có nả chuối cho Tiểu Như nó ăn. Vâng ạ, cháu xin bà. Ngon lắm cháu. Vâng. Chín lắm rồi đấy. Dạ vâng ạ. Bà ngồi tiêu nước bà. Cháu đã sửa soạn căn nhà kín đáo thế này. Bà vào đến nhà cháu này, bà cũng thấy cháu làm được như thế này, bà mừng lắm cháu ạ. Vâng, cháu cũng sửa soạn cũng tương đối thôi bà. Thế này là ổn lắm rồi. Vâng. Cho bà uống nước. Cháu không uống đi. Vâng. Nắng quá khát nước. Cháu uống nước đi. Vâng ạ. Hôm nay bà muốn sang đây nói chuyện này với cháu. Vâng ạ. Có chuyện gì vậy hả bà? Cơm này, bà thấy cháu sửa sang cái căn nhà này, bà cũng thấy mừng với cháu. Vâng. Với lại ngày xưa cháu có gửi bà cái sổ bìa đỏ này. Thì Vâng ạ. nay bà cũng đến để giao lại cái tờ bìa đỏ này cho cháu. Vâng ạ, thì cháu cảm ơn bà ạ. Cái giấy tờ toàn bộ cái số cháu gửi bà, nay bà đưa cho cháu, để cháu cầm lấy. Dạ vâng ạ. Thì cũng may là có bà ở đây thì nên là cháu gửi được bà giấy tờ đất này, bà trông coi đất với lại vườn thực cho cháu. Không thì vợ cháu nó cũng bán hết rồi ạ. Đấy thì cũng mấy năm cháu đi làm nghĩa vụ, thế bà ở nhà bà trông coi hoa màu, bà cũng có được một số tiền. Thế bây giờ cháu về thì bà cũng đưa cho cháu để có tiền để nuôi Tiểu Như ăn đi học nhé. Khương à, cái mấy năm mà cháu đi làm nghĩa vụ ấy, thì bà có thu hoạch được ít tiền hoa màu hoa quả của cháu ấy, thì nay bà cũng đưa cho cháu để cháu có một số vốn để làm và nuôi ăn Tiểu Như đi học. Bà ơi, bà đã hộ cháu trông coi cái số đất này của cháu, vườn thực của cháu là tốt lắm rồi ạ. Cái chỗ hoa màu đó thì cháu không dám nhận đâu ạ. Bà cầm lại giúp cháu ạ. Bà biết là như thế rồi, nhưng mà cháu cứ cầm lấy. Bây giờ cháu về không có đồng nào để đồng vốn để làm ăn, thì cháu cứ cầm lấy để mà làm ăn cháu ạ. Có một tí vốn, cháu cứ cầm lại số tiền này đi. Bà cũng không giúp được gì nhiều cho cháu đâu, mà cháu nó còn phải nuôi Tiểu Như ăn đi học nữa. Cháu cứ cầm lấy cháu ạ. Cháu Cương à, cháu cứ cầm cái số tiền này đi. Cháu còn no nhiều việc, mà cháu còn no cả Tiểu Như ăn đi học nữa cháu ạ. Vâng, vậy cháu cảm ơn bà. Cháu không biết nói điều gì để cảm ơn bà nữa. Thì cháu xin nhận số tiền này để cháu cho Tiểu Như đi học ạ. Cháu Cương à, nãy cháu bảo cháu đi kéo điện phải không? Vâng ạ, cháu đang định đi kéo điện về ạ. Bởi vì điện ở đây cháu dùng buổi tối không đủ ánh sáng để cho Tiểu Như học. Thế ở nhà bà còn có một cái cục điện,
mà bà cũng thấy ở suối này nó cũng có nước chảy to, thì cháu lấy cái củ điện này để mắc nối cũng được, mà nó đỡ tiền nộp điện lưới hàng tháng, thì lấy cái củ điện về mà làm để bà cho thôi, bà cho mượn. Vâng ạ, vậy thì tốt quá, tí nữa bà cho cháu mượn ạ. Ừ. Bà ơi bà tốt với bố con cháu quá, cháu cũng không biết nói điều gì để cảm ơn bà cả. Cuộc sống của bố con cháu thì bây giờ cũng còn thiếu thốn, khó khăn nhiều ạ. Nhưng mà cháu cũng sẽ cố gắng để cho Tiểu Như có một cái cuộc sống nó tốt đẹp hơn ạ. Cháu à, ngày xưa bố mẹ cháu cũng tốt với bà lắm, nên bà cũng hộ cháu được một phần nào với bé thôi. Nên là cháu cũng không phải nghĩ ngợi gì nhiều đâu cháu ạ. Cháu nó còn phải chăm sóc Tiểu Như nữa. Con bé Tiểu Như nó cũng ngoan lắm đấy. Bà cũng thấy vui. Vâng ạ. Cháu à, thế cháu cất sổ bìa đỏ số tiền đi. Cháu cất sổ bìa đỏ cẩn thận nhá. Vâng ạ. Rồi là cháu ra nhà bà để lấy củ điện. À, con bé Tiểu Như hôm nọ nó thấy nhà bà có hoa, nó hỏi nó xin bà đấy, thì cháu ra tí lấy mấy cây về cấy nhá. Vâng ạ, Tiểu Như thích hoa lắm bà. Thế ra lấy luôn. Vâng Ra nhà ạ. bà để lấy. Vâng ạ. Sửa sang ngôi nhà này mình cũng thấy yên tâm rồi. Đi đi cháu ơi, đi ra bà này lấy củ điện. Dạ vâng. Chắc là mình cắt nước luôn ở đây thôi. Như thế này là có điện rồi.
kiểu như chắc là biết lắm đâu. Mình bây giờ mình phải kéo dây đã. Bảng điện mình sẽ treo cao tầm này, thì Tiểu Như sẽ không thể sờ đến được, đỡ nguy hại đến cho bé. Chắc là ổn rồi.
mình phải chạy ra phủ điện để mình cho điện vào để điện chạy về. Tốt quá rồi. Vậy là tối nay đã có điện rồi. Có điện để cho Tiểu Như học bài nữa. Chắc là Tiểu Như thích lắm đây. Mình đi đón Tiểu Như về đã. Bố ơi, hôm nay cô giáo phát áo đồng phục trường cho con rồi bố ạ. Ừ, thì bố con mình đi về đi. Hôm nay về bố có quà cho con đấy. Con phải giữ quà nắng này. Chào chị. Chủ quán ơi, chủ quán lấy cho tôi một chiếc bảng với lại một hộp phấn ạ. Dạ vâng. Con thích uống nước này không? Con uống đi, con lấy con uống đi. Ở đây ạ. Vâng. À cái đèn này, tôi lấy cả cái đèn này nữa. Vâng, đây. Cả cái đèn phấn với bảng này là 70.000 ạ. Dạ vâng.
có điện buổi sáng rồi con ạ. Nhưng hôm nay ở nhà bố cũng đã lắp điện rồi con ạ. Về nhà bố sẽ thắp cái bóng này lên để cho con học bài nhé. Vâng. Bố ơi bố, chút nhá, về nhà con sẽ khoe chuyện này với bố. Chuyện hôm nay ở lớp vui lắm bố ạ. Ừ. Có chuyện gì mà Tiểu Như hôm nay vui thế? Lát nữa về nhà con kể cho bố nghe. Bố ơi, bố nhìn này, con đội mũ này có đẹp không bố? Có con ạ. Bố ơi, nhìn này. Đúng là con gái của bố. Tiểu Như nhìn kìa, hôm nay bố kéo điện về nhà rồi đấy con ạ. Hôm nay bố trồng cả rau nữa. Hôm nay bà nội Nhật cũng cho hoa. Con thích trồng hoa không? Con có, bố ơi con vui lắm, con cũng thích trồng hoa. Thế tí nữa về hai bố con mình trồng nhá. Vâng. Bố ơi bố, giờ bóng điện như thế này, chắc thắp sáng lắm nhỉ bố? Nhiều bóng điện thắp sáng lắm con ạ, con thích không? Không có ạ. Con vào trong nhà đi. Hôm nay bố còn đóng cả bài học của con đấy. Để bố coi điện đó nhá. Vâng. Ôi bố ơi, sáng quá bố ơi, bài học đẹp quá. Ừ, từ giờ là con để cặp sách ở đây nhá. Vâng. Đây là bàn học bố đóng riêng cho con đấy. Tiểu Như ơi, con nhìn ra đây xem. Bố quà cho con này. Ui, bố ơi, bố mua cái mũ đúng màu con thích rồi. Con thích không? Con có ạ. Đấy con đội thử xem nào. Cho con quay để bố đội xem nào. Xinh gái quá. Bố ơi, hình như bố đội mũ ngược rồi. Để bố sửa lại cho con nhé. Đúng chưa? Đúng rồi. Từ giờ con đi học con nhớ đội mũ vào nhá. Vâng. Không có kẻo nắng nhá. Vâng. Con treo mũ lên kia đi. Khi nào đi học thì con đội nhé. Bây giờ con mình đi trồng hoa nhé. Vâng. Ôi bố ơi, bóng đèn này đẹp quá lại còn sáng nữa. Đẹp lắm con ạ. À bố ơi, con có chuyện này khoe cho bố. Bố đợi con một chút nhá. Được rồi. Cái gì thế con? Đây, để con phải cho con. Bố ơi, bố nhìn này, con viết chữ đẹp cô khen, cô còn chấm cả điểm 10 cho con nữa. Con gái của bố giỏi quá, để bố xem nào. Đấy, cô giáo nhiều, khen con nhiều quá. Đây nữa này. Chữ con gái bố đẹp quá. Con phải chịu cố học hỏi con nhá. Vâng, à bố ơi, cô giáo bảo con phải luyện đọc nhiều và viết và bảng nữa. Vậy thì tối nay bố con mình cùng nhau học nhé. Vâng. Con cất vở trong cặp đã, xong nào bố con đi trồng hoa đi. Để bố lấy chuối cho con ăn nhé. Vâng. Bố, mình trồng hoa. Cái này luôn hả bố? Mình trồng hoa ở đây. Con ăn chuối con ngồi đây.
Con ăn chuối này. Hôm nay bà nội của Nhật đem chuối vào cho con đấy. Và bố ơi, bà của bạn Nhật thương con lắm. Bạn Nhật có cái gì cũng cho con. Bà của bạn Nhật tốt lắm con ạ. Tốt cả với bố nữa con ạ. Và Con ăn đi, xong là để bố trồng hoa nhé. và bố ơi, hôm nọ con đến nhà bạn Nhật chơi. Con thấy vườn hoa của bạn Nhật đẹp lắm bố. Thế hôm nay bố ra nhà bà bạn Nhật. Bà bạn Nhật cho bố hoa về trồng đấy. Bà bạn Nhật bảo con thích hoa lắm. Hoa nhà bạn Nhật là nhiều hoa đẹp lắm con ạ. Con thấy hoa này. Con dự đến đất. Con cứ ngồi lên ghế đi, để bố làm con ạ. Bố ơi, sau này vườn hoa này chắc đẹp lắm. Đúng rồi con ạ. Bố con mình chăm sóc đầy đủ là tưới nước đầy đủ là sau này nó sẽ rất là đẹp con ạ. Và Kiểu Như ơi, trời tối rồi, bố con mình nghỉ thôi. Tí nữa vào bố còn nấu cơm cho con ăn. Con đi tắm nhé, xong là thì còn học bài nữa con ạ. Con ơi, con lấy quần áo đi tắm đi, để bố con nấu cơm nhé. Bố con đi học nữa con ạ. nhà mình hôm nay sáng rồi đấy bố ạ. Có điện thì sáng hơn rồi con ạ.